mở hết nước rồi nè. Nước đây yếu. Không đủ cấp nước luôn, không kịp cấp nước. Cát xin nó đâu quá trời. Đang nhìn nhớ thôi. Cát ở đâu ra dữ vậy? Đấy, giờ kéo biết bao nhiêu cát ra luôn á. Ở trên lầu ở trong cây chúng ta. Ở đây có tấm biển không? Cát mà giờ lo quá vậy, cát luôn càng lo nó càng tha. Ôi ơi, cái thằng nó sẽ tưng luôn.